Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Nghiệp tái sinh. Tập 1. Con người chết rồi đi đâu? Có một câu hỏi mà dù ở thời đại nào, con người cũng không thể tránh né. Đó là câu hỏi về cái chết. Chết rồi thì sao? Sau khi thân này tan rã còn lại điều gì hay không còn gì cả? Đây không chỉ là câu hỏi của tôn giáo. Ngay cả trong một xã hội hiện đại, khoa học phát triển, giáo dục cao, con người vẫn âm thầm mang theo nỗi băn khoăn ấy suốt đời. Bởi vì cách chúng ta hiểu về cái chết sẽ quyết định cách chúng ta sống trong hiện tại. Nếu chết là hết, thì thiện ác rốt cuộc chỉ còn là quy ước xã hội. Nếu chết là một phán quyết vĩnh viễn, thì một đời sống ngắn ngủi có đủ để quyết định số phận đời đời hay không? Và nếu sự sống không dừng lại ở một kiếp, thì mọi suy nghĩ, mỗi hành động trong hiện tại sẽ mang theo hệ quả sâu xa đến mức nào? Trước khi bàn đến quan điểm của Phật giáo, cần nhìn rõ rằng nhân loại từ lâu đã hình thành 3 cách nhìn lớn về điều gì xảy ra sau cái chết. Cách nhìn thứ nhất cho rằng chết là hết. Theo lập trường này, con người về bản chất chỉ là một tổ hợp vật chất. Thân xác hình thành từ tiến trình sinh học, còn ý thức, tư duy, cảm xúc chỉ là sản phẩm phụ của hoạt động não bộ. Khi não còn hoạt động thì có ý thức. Khi não ngừng hoạt động thì ý thức cũng chấm dứt. Sự sống chỉ xuất hiện một lần duy nhất. Cái chết là sự xóa bỏ hoàn toàn của cá nhân. Không có linh hồn rời khỏi thân xác, không có đời sau, không có sự tiếp nối. Thứ còn lại, nếu có, chỉ là ảnh hưởng của người đó đối với người khác, ký ức họ để lại, hoặc dòng gen sinh học nơi con cháu. Nhưng cái biết tôi đang tồn tại thì hoàn toàn biến mất. Đây là một cách nhìn nhất quán, đơn giản, và có vẻ phù hợp với nhiều phát hiện khoa học về não bộ. Tuy nhiên, chính cách nhìn này cũng để lại một câu hỏi rất khó trả lời. Làm sao từ những hạt vật chất vô tri, từ những phản ứng hóa học và xung điện thần kinh, lại xuất hiện một thứ có khả năng tự nhận biết chính mình, có khả năng quan sát nội tâm, có khả năng đặt câu hỏi về ý nghĩa sống và chết? Khoa học có thể chỉ ra rằng khi não bộ bị tổn thương thì ý thức thay đổi, nhưng điều đó chưa đủ để kết luận rằng ý thức chỉ là vật chất. Đây không phải là một kết luận khoa học bắt buộc, mà là một diễn giải triết học từ khoa học. Cách nhìn thứ hai cho rằng con người chỉ sống một đời duy nhất trên mặt đất, nhưng cái chết không phải là dấu chấm hết. Sau khi chết, cá nhân bước vào một trạng thái tồn tại vĩnh viễn, hoặc hạnh phúc tuyệt đối, hoặc đau khổ tuyệt đối. Số phận đó được quyết định dựa trên niềm tin, sự tuân thủ giáo điệu và hành vi đạo đức trong một đời sống này. Dù có những quan niệm trung gian, cốt lõi của cách nhìn này vẫn là một đời sống quyết định một kết cục đời đời. Cách nhìn này mang lại cho con người ý thức đạo đức rất mạnh, nhưng đồng thời cũng đặt ra những câu hỏi lớn về công bằng, về điều kiện sinh ra, về nhận thức và về việc liệu một đời sống hữu hạn có đủ để quyết định một số phận vô hạn hay không. Cách nhìn thứ ba cho rằng con người không đến từ hư vô và cũng không tan biến vào hư vô khi chết. Sự sống là một dòng tiếp nối. Đời sống hiện tại là kết quả của đời sống trước và đồng thời là nền tảng cho đời sống sau. Những hành động, lựa chọn và cách sống trong hiện tại sẽ tạo ra hệ quả, và hệ quả đó không bị giới hạn trong một kiếp sống. Đây là cách nhìn xuất hiện trong nhiều truyền thống cổ xưa và giữ vị trí trung tâm trong Phật giáo. Tuy nhiên, Phật giáo hiểu sự tiếp nối này theo một cách rất khác với quan niệm thông thường. Phật giáo không nói đến một linh hồn bất biến đi từ thân xác này sang thân xác khác. Không có một cái tôi cố định, không có một thực thể đứng yên để di chuyển. Theo cái nhìn của Phật giáo, cái được tiếp nối không phải là một vật mà là một quá trình. Ý thức không phải là một khối cố định, mà là một dòng vận hành liên tục, sinh và diệt trong từng khoảnh khắc. Mỗi khoảnh khắc ý thức sinh khởi, thực hiện chức năng nhận biết, rồi tan biến. Khoảnh khắc sau tiếp nối khoảnh khắc trước, không hoàn toàn giống, nhưng cũng không hoàn toàn khác. Và khi thân xác này không còn đủ điều kiện để nâng đỡ dòng vận hành ấy, thì tiến trình đó không chấm dứt, mà tiếp tục nương vào một điều kiện sống mới. Phật giáo gọi đây là sự trở thành lần nữa, không phải sự tái sinh của một linh hồn,
mà là sự tiếp nối của một tiến trình nhân và quả. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là Phật giáo không xem tái sinh như một điều lãng mạn. Không khuyến khích con người mơ mộng về tiền kiếp hay tưởng tượng mình từng là ai đó đặc biệt. Ngược lại, cái nhìn này rất tỉnh táo. Phần lớn các đời sống trong dòng luân chuyển ấy chỉ là những đời sống bình thường, lao động, mệt mỏi, va chạm, khổ đau, lặp đi lặp lại. Vì vậy, tái sinh trong Phật giáo không phải là điều để tự hào, mà là một vấn đề cần được hiểu rõ. Bởi vì khi còn sinh ra thì còn già, còn bệnh, còn mất mát, còn bất toại nguyện. Từ đây, một loạt câu hỏi lớn được mở ra. Nếu không có linh hồn bất biến, thì điều gì thực sự đi tiếp từ đời này sang đời khác? Nếu không có một đảng phán xét tối cao, thì điều gì quyết định hoàn cảnh của một đời sống mới? Và nếu sự sống cứ tiếp diễn như vậy, thì mục tiêu cuối cùng của Phật giáo là gì? Những câu hỏi này sẽ lần lượt được làm rõ khi chúng ta đi sâu hơn vào dòng tâm thức, vào nghiệp, vào luân hồi và vào con đường chấm dứt toàn bộ vòng lặp sinh tử này. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi thẳng vào một điểm then chốt. Tái sinh trong Phật giáo khác gì với quan niệm đầu thai quen thuộc? Và vô ngã thực sự có nghĩa là gì khi nói về sự sống sau cái chết? Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.